Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao con chuột lại được coi là biểu tượng đặc biệt trong văn hóa phương Đông, đặc biệt là trong những quan niệm về các con giáp? Liệu rằng những hình ảnh về con chuột nhỏ bé, nhanh nhẹn và có vẻ dễ dàng bị xem nhẹ trong thế giới động vật lại mang trong mình những bài học sâu sắc về đạo lý và cuộc sống? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một góc nhìn Phật giáo về con giáp chuột, tuổi Tý và khám phá những bài học tinh thần mà nó mang lại. Cùng với đó, bạn sẽ thấy rằng những đặc điểm của tuổi Tý không chỉ giúp chúng ta phát triển bản thân mà còn giúp xây dựng cuộc sống thanh thản, hạnh phúc hơn. Đặc biệt, trong video này, bạn sẽ không chỉ nghe về những câu chuyện thú vị mà còn học được những lời dạy Phật giáo thông qua hình ảnh con chuột. Đừng quên xem hết video để cùng tôi tìm hiểu sâu hơn về những bài học quý giá từ tuổi Tý nhé. Và nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng ngần ngại để lại một like và chia sẻ suy nghĩ của mình trong phần bình luận. Người tuổi Tý và con giáp chuột, biểu tượng của sự tinh tế và khôn ngoan trong Phật giáo. Trong vòng tròn 12 con giáp, tuổi Tý đứng đầu, đại diện cho sự khởi đầu, sự nhanh nhẹn và sự mưu trí. Con chuột, dù nhỏ bé, nhưng lại có khả năng sống sót vô cùng xuất sắc và là sinh vật rất thông minh, lanh lợi. Nhưng theo Phật giáo, con chuột không chỉ là loài động vật biểu trưng cho sự nhanh nhẹn hay khéo léo, mà còn mang trong mình những bài học sâu sắc về bản chất của con người và những tác động của các ham muốn không kiểm soát. Trong Phật giáo, Đức Phật không chỉ dạy về những điều lớn lao như sự giác ngộ, thiền định hay từ bi mà còn thông qua những câu chuyện đời thường. Trong đó có những câu chuyện về loài vật để truyền tải những bài học quan trọng về đạo lý sống. Với người phương Đông, chuột là biểu tượng của sự thông minh và giàu có. Người Trung Quốc quan niệm rằng chuột tượng trưng cho ý chí và lòng dũng cảm. Con vật này có thể tích lũy cho mình một lượng lương thực lớn bằng sự nhanh nhẹn, mưu trí. Những người tuổi Tý thường là người tiên phong, dẫn đầu trong công việc. Họ có tài lãnh đạo và luôn đóng góp những ý tưởng độc đáo, sáng tạo khi làm việc tập thể. Họ sẵn sàng đối mặt với những khó khăn để đem lại thành công, sự giàu sang cho mình. Họ sẽ không bao giờ hứng thú với những công việc nhàm chán, đơn giản. Tuổi Tý muốn thử sức mình trong những lĩnh vực khó khăn, khắc nghiệt hơn. Họ dành cả đời để theo đuổi tiền bạc và địa vị. Nếu như không có hai thứ đó, cuộc sống của tuổi Tý tưởng chừng như không còn ý nghĩa. Những người này sẽ đầy nhiệt huyết, tận tâm hết mình khi ở một vị trí cao, tổ chức, lãnh đạo người khác mới là công việc đem lại cho họ sự hứng thú. Câu chuyện về con chuột trong bình sữa. Ngày xưa, có một gia đình khá giả sống trong một ngôi làng, nổi tiếng với việc sở hữu những thùng sữa tươi ngon. Để bảo quản sữa, họ thường để trong những bình lớn đặt trên gác cao, nơi chuột không dễ leo đến. Thế nhưng, một ngày nọ, vì sơ ý đậy nắp không kín, một con chuột vô tình phát hiện ra bình sữa và cảm nhận mùi thơm quyến rũ. Bị thu hút, nó liền leo vào bình, nhảy xuống và bắt đầu thưởng thức sữa một cách ngon lành. Ban đầu, chuột chỉ định uống một chút, nhưng vị ngọt và béo ngậy của sữa khiến nó không cưỡng lại được. Lòng tham trỗi dậy, chuột quyết định sẽ ở lại trong bình để tận hưởng sữa thỏa thích, ngày qua ngày. Nó nghĩ rằng mình đã tìm được thiên đường rồi. Còn gì tuyệt vời hơn nơi này, vừa ấm áp, vừa có thức ăn đầy đủ. Thời gian trôi qua, con chuột càng ăn nhiều, cơ thể nó càng lớn dần, và đến một lúc, thân thể của nó đã trở nên quá chật để có thể thoát ra khỏi miệng bình. Chuột bối rối, cố gắng vặn vẹo, đẩy mình ra ngoài, nhưng đã quá muộn, bình sữa giờ đây đã trở thành cái bẫy chết người. Chuột kêu la và hối hận vì lòng tham của mình, nhưng tất cả đã quá muộn. Cuối cùng, nó kiệt sức và chết trong chính cái bình sữa mà ban đầu nó nghĩ là thiên đường. Một hôm, người chủ nhà lên gác và phát hiện bình sữa đặc quánh, bên trong là thân xác của con chuột. Khi chứng kiến cảnh tượng này, người chủ không khỏi cảm thán và nhận ra một bài học sâu sắc. Lòng tham có thể dẫn chúng ta đến những kết cục đau đớn, bởi nếu không biết điểm dừng, chúng ta sẽ tự đẩy mình vào tình thế không có lối thoát. Trong Phật giáo, câu chuyện này minh họa rõ ràng cho bài học về lòng tham. Giống như con chuột trong bình sữa, nhiều người trong chúng ta dễ bị cuốn vào vòng xoáy của dục vọng và những thứ vật chất hấp dẫn. Ban đầu, những thứ đó có vẻ chỉ là niềm vui tạm thời, một cách để tận hưởng cuộc sống. Nhưng khi chúng ta để lòng tham dẫn dắt, chúng ta không còn thấy những nguy cơ đang rình rập, mà chỉ mải miết tận hưởng cái gọi là thiên đường. Đến khi chúng ta nhận ra sự nguy hiểm của lòng tham, có thể đã quá muộn. Đức Phật từng dạy rằng,
Mọi đau khổ đều xuất phát từ lòng tham, sân và si. Khi lòng tham không được kiểm soát, chúng ta dễ đưa ra những quyết định bốc đồng, không lường trước hậu quả, và rồi cuối cùng phải gánh chịu những nỗi đau do chính mình tạo ra. Bạn đã bao giờ cảm thấy mình giống như con chuột trong bình sữa khi không thể kiểm soát được những ham muốn của bản thân và cuối cùng bị mắc kẹt trong chính những quyết định sai lầm của mình? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn với chúng tôi trong phần bình luận và đừng quên nhấn like nếu bạn thấy bài học này ý nghĩa. Câu chuyện về con chuột cứu mạng vị vua. Chuyện kể rằng, một vị vua có sức khỏe yếu thường hay đau đầu, mất ngủ, và vì thế ông thường tìm đến những vùng núi yên tĩnh để nghỉ ngơi, thư giãn và lấy lại tinh thần. Trong một lần đi săn, vua cùng đoàn tùy tùng quyết định dừng chân trong rừng để nghỉ ngơi. Sau khi ăn uống và nghỉ ngơi dưới gốc một cây cổ thụ, nhà vua dần dần thiếp đi, trong khi đoàn tùy tùng của ông rời xa dần để tham quan các khu vực xung quanh. Khi vua chìm sâu vào giấc ngủ, một con rắn độc từ trong hốc cây gần đó bò ra, bị thu hút bởi mùi thức ăn của đoàn người vừa bỏ lại. Con rắn chậm rãi tiến đến gần vua với ý định tấn công, có lẽ vì cảm nhận được mùi của một sinh vật đang yếu ớt và vô hại trong giấc ngủ. Lúc này, có một con chuột sống trên cây gần đó chứng kiến cảnh tượng nguy hiểm này. Mặc dù bản thân nhỏ bé và yếu ớt, con chuột đã nhanh chóng chạy xuống, tiến sát đến vua và bắt đầu phát ra tiếng kêu chít chít để đánh thức ông dậy. Ban đầu, tiếng kêu của con chuột không làm nhà vua tỉnh giấc. Nhưng với sự kiên nhẫn, con chuột vẫn không ngừng kêu lên, càng lúc càng to hơn, thậm chí chạy quanh để gây chú ý. Cuối cùng, nhà vua tỉnh dậy. Khi ông mở mắt ra, cảnh đầu tiên ông nhìn thấy là con rắn độc đang bò gần đến bên mình, và nhờ sự tỉnh táo nhanh chóng, vua đã lập tức gọi người đến cứu giúp, tránh khỏi nguy hiểm. Khi đã được an toàn, nhà vua nhận ra rằng chính con chuột nhỏ bé đã cứu mạng mình bằng hành động dũng cảm và tỉnh thức của nó. Nhà vua cảm kích và ra lệnh cho tùy tùng chuẩn bị một phần thức ăn để tạ ơn con chuột, đồng thời truyền lệnh cho cả vùng phải bảo vệ và không được làm hại đến loài chuột. Từ đó, vua luôn nhắc nhở mình phải luôn tỉnh thức, chú ý và ghi nhớ rằng những bài học quan trọng đôi khi lại đến từ những điều nhỏ bé mà ta có thể dễ dàng bỏ qua trong cuộc sống. Câu chuyện về con chuột cứu vua là một minh họa sâu sắc về bài học tỉnh thức mà Phật giáo truyền tải. Dù nhỏ bé và yếu ớt, con chuột đã nhận thức được sự nguy hiểm và hành động ngay lập tức để giúp đỡ vị vua. Nó không có sự mạnh mẽ hay sức lực để đuổi con rắn, nhưng bù lại, nó sở hữu sự nhanh nhẹn và tỉnh táo, biết cách sử dụng tiếng kêu của mình để tạo ra sự chú ý. Đức Phật dạy rằng, sự tỉnh thức là yếu tố then chốt giúp con người đối diện với những thử thách trong cuộc sống. Sự tỉnh thức giúp chúng ta nhận ra những nguy cơ tiềm ẩn và có sự chuẩn bị tốt để hành động đúng đắn. Trong cuộc sống hiện đại, chúng ta thường bị chi phối bởi quá nhiều thứ, từ công việc, trách nhiệm đến những điều nhỏ nhặt hàng ngày, và rất dễ mất đi sự tập trung và cảnh giác. Câu chuyện con chuột không chỉ dạy về lòng dũng cảm mà còn nhấn mạnh rằng ngay cả một sinh vật nhỏ bé như con chuột cũng có thể đóng vai trò quan trọng khi nó hành động trong sự tỉnh thức và sáng suốt. Điều này nhắc nhở rằng, dù chúng ta không phải là người mạnh mẽ hay tài giỏi nhất, nhưng nếu sống với sự tỉnh thức, chúng ta vẫn có thể làm những điều ý nghĩa, mang lại lợi ích cho chính mình và người khác. Những đặc điểm của người tuổi Tý và cách áp dụng các bài học Phật giáo vào cuộc sống. Người tuổi Tý được xem là những người thông minh, nhanh nhẹn và có khả năng thích nghi tốt với mọi hoàn cảnh. Trong cuộc sống hiện đại, họ có thể là những người giỏi giao tiếp, thích nghi với công việc và có thể giúp đỡ người khác một cách khéo léo. Tuy nhiên, cũng chính vì thế mà họ dễ bị cám dỗ bởi những điều hào nhoáng bên ngoài và đôi khi không kiểm soát được những ham muốn của mình. Tuổi Tý giỏi trong việc kiếm tiền nhưng họ không chi tiêu hoang phí, ngược lại còn rất tiết kiệm. Họ là những người cởi mở, thân thiện trong cuộc sống, luôn tốt bụng giúp đỡ mọi người xung quanh. Họ có khả năng điều khiển cảm xúc, hành động của bản thân, không bao giờ mất tự chủ trong nóng giận, bởi vậy họ xây dựng được nhiều mối quan hệ thân thiết, gắn bó. Tuổi Tý thực sự là những con người của công việc, họ lúc nào cũng trong trạng thái suy nghĩ, bận rộn. Những người này thích nhận xét, đánh giá và chỉ đạo người khác, điều đó đôi khi khiến đối phương cảm thấy khó chịu, tức giận, nhưng đã là thói quen thì dường như tuổi Tý khó có thể thay đổi được. Do sự thân thiện và cởi mở của mình, tuổi Tý có rất nhiều bạn bè tốt gắn bó suốt cuộc đời. Họ tôn trọng những người bạn của mình và sẵn sàng giúp đỡ khi những người đó gặp khó khăn. Kiểm soát lòng tham, con đường đến bình an.
Một trong những bài học quan trọng mà người tuổi Tý có thể học từ con giáp chuột là kiểm soát lòng tham. Con chuột trong câu chuyện về bình sữa chính là ví dụ điển hình cho việc không kiểm soát được lòng tham dẫn đến hậu quả tồi tệ. Nếu bạn là người tuổi Tý, bạn có thể dễ dàng bị cuốn vào những cuộc đua về vật chất, danh vọng hoặc sự nghiệp. Tuy nhiên, Phật giáo dạy rằng nếu không kiểm soát được những tham muốn này, bạn sẽ bị lạc lối trong cuộc sống. Biết dừng lại, biết đủ và luôn hài lòng với những gì mình có chính là con đường dẫn đến bình an và hạnh phúc. Người tuổi Tý có thể học cách để không bị cuốn theo những cám dỗ của thế gian, mà thay vào đó là tìm kiếm sự thỏa mãn trong những điều giản dị, trong việc sống chân thật và giúp đỡ người khác.